quý vị thấy không? Có những câu chuyện mười mấy năm mà cũng chưa bao giờ tỏ bày với nhau cả. Nhưng mà có những cái khoảnh khắc mà nó căng thẳng đến mức mà họ giấu trong lòng mười mấy năm và hôm nay đã được giải tỏa, thưa quý vị. Hy vọng rằng những cái câu chuyện như thế này đang ở đâu đó, chúng ta phải tìm cách đủ mọi phương hướng để giải quyết, để có thể chúng ta hòa hợp nhau trong một gia đình hoàn thiện và hạnh phúc hơn. Còn bây giờ thì Quyền Linh và Lê Lộc chúng ta sẽ đến với mẹ chồng nàng dâu thứ hai. Xin mời. Dạ, con xin chào bác, xin chào chị. Dạ, Mời bác giới thiệu về bản thân tí xíu ạ. tôi tên Nguyễn Thị Kim Anh, Dạ. đang làm công tác chiến binh phường. Dạ, bác bao nhiêu tuổi rồi ạ? Nay 61 tuổi. Dạ. Còn em? Dạ, em tên là Phùng Thị Thu Hường, làm nhân viên bán hàng, em 28 tuổi. Dạ. Cũng còn trẻ ha. Khi mà lần đầu tiên cô gặp con dâu á thì cô có cảm nhận thế nào? Lúc tôi thì tôi cũng không để ý gì, tôi cũng không nghĩ gì. Tại vì lúc thằng trai tôi đi lính đảo về, thì về một thời gian gì á, cũng khoảng chừng tháng 2 tháng gì đó, nó mới dắt cô này về giới thiệu. Nó cũng chưa dám nói gì, có là bạn thôi. Tôi nghĩ thầm trong bụng tôi á, nó còn nhỏ, còn trẻ bông, trẻ măng, không biết làm gì. Coi như buổi chiều đó đưa bạn về, rồi mấy ngày sau nó mới nói đây là bạn gái của con. Nó nói sao mẹ thấy bé xíu à, mà nó còn bấm vào sữa mẹ ơi. Biết có làm ăn gì được hay không. Nên tôi cũng thôi kệ đó, cứ để từ từ đi. Đó, tôi cũng chưa có nói gì hết. Ấn tượng là ấn tượng thôi, không có làm ăn gì được hết đó. còn bé xíu à, còn trẻ như bấm ra sữa mà. Dạ. Nó tôi không có dám nghĩ gì hết á. Nhưng mà sau đó dẫn lại lần thứ hai á, biết là bạn gái là con dâu tương lai mình rồi, thì mình nhìn kỹ mình đoán như thế nào? Tôi thì lúc đó nói đây là bạn gái con, thì tương lai sau này á con cưới vợ luôn, con cưới luôn. Mà mẹ nghĩ sao? Giờ con ưng thì mẹ cũng phải chịu chứ, giờ có thằng trai giờ biết sao nói. Đâu có một á Có hả? một thằng trai. Chị quen với ảnh là trong cái dịp nào? Dạ, trong dịp em đi chơi với bạn em, ba bạn em giới thiệu. Bạn em nói tao có thằng bạn này nè, nó chưa có bạn gái, mày quen không? Thì bà mai cái em nói quen thì quen, để quen thử coi làm sao. Rồi quen bao lâu thì mới về ra mắt mẹ? Mới quen nhau được 1-2 tháng, cái ảnh chở em đi chơi, ảnh mới nói thôi về nhà anh chơi đi. Cái em mới nói về nhà mẹ anh khó không? Mới quen mà về sao kỳ quá, ảnh nói cứ về đi không sao đâu, mẹ anh dễ lắm. Chị kết hôn được bao nhiêu lâu rồi? Em kết hôn được 5 năm rồi chị. 5 năm, có em bé chưa? Dạ rồi chị, con em 3 tuổi rưỡi. Dạ. Lần đầu tiên em gặp mẹ thì ấn tượng đầu tiên là thấy cũng hơi khó tính, nhưng mà qua tiếp xúc là rất là dễ gần. Cô thích điều gì ở con dâu của mình? Nó vô tư, dễ thương, nó bé nhỏ xíu à, nhìn nó bạn gái nữa. Ủa vậy Dễ hả? thương nữa. Còn thích tình sao? Tánh tình thì nó như con nít, vô biết sao giờ. Lúc đó tôi cũng không biết gì, tôi không nghĩ gì sâu sắc hết á. Bây giờ em với mẹ chồng hợp tính nhau ở điều gì? Dạ, cô chở nhau đi chơi, đi mua sắm đâu. Mẹ chở em không à? Ủa sao không chở mẹ? Em lùn không khó trời. Trời ơi, Mẹ chạy xe rành hơn em. Trời đất ơi, sướng quá vậy. 8 tuổi để người 61 tuổi chở hả trời? Không phải tại vì ai xe theo tôi. Nó chở tôi rồi sao tôi sợ. Đó là nói chung là tôi thi bằng lái năm 94 rồi. Tay chèo tay lái một mình tôi mà. Mẹ em chạy xe dữ lắm, em Đó ngồi là sau em kêu mẹ tôi, ơi chạy chậm thôi, con sợ quá. Trời đất ơi. Nó cũng có xe chồng nó chở. Em đi đâu đi chồng làm cũng xa chở. thì chồng nó chở, còn chị tỷ nó ở nhà đi đâu cần gì thì mẹ, còn không thì đưa xe cho nó đi. Dâu sướng gì trời? Đi đâu chồng chở mấy mẹ chở. Rồi nhà giặt đồ ai giặt? Dạ, má giặt. Trời ơi. Trời ơi. Có bao giờ giặt đồ cho mẹ chồng chưa? Dạ. Cô không chắc có. Chắc có. Lâu lâu đột sức á. Lâu Đâu? lâu. Vậy mẹ chồng có bao giờ giặt đồ cho con dâu không? Thì có luôn á. Thấy chưa? Trời ơi. Tại vì lúc nào đã xanh thì tôi lo hết chứ, tôi nuôi hết từ A đến Z mà. Dạ. Em về nằm ổn tháng là mẹ em nuôi luôn, giặt đồ luôn. Trời ơi. Trời ơi, sướng quá vậy ta. Quá, Ủa, hình như là đây là con dâu mẹ chồng ngược lại phải rồi nha. Trời ơi, cái gì đâu mà mẹ chồng lo hết trơn vậy đó hả? Tại thằng con trai mình đi dở thì mình phải lo, mình giỏi quá thì con mình dở. Ồ, vậy là anh giỡn hả chị? Dạ. Nó đi làm hoài không, Đi đâu làm, đâu chồng em đưa thẳng tính chị. Anh mẹ chồng bù quá. Đó là chuyện gọi là hợp nhau, Dạ. chuyện chiều này kia thôi, nhưng mà có bao giờ xảy ra mâu thuẫn không? không.
Hả? Mâu Tôi thuẫn nghĩ là mâu từ thuẫn xưa. là gì, không có mâu thuẫn gì hết trơn á. Dạ chưa Mâu chưa. thuẫn lại. Mâu thuẫn là cái gì? Mâu thuẫn là gì con? Trời ơi, con giờ con mất luôn chữ mâu thuẫn luôn rồi đó. Trời ơi. Cái này hay rồi nha. Cái gì mà chúng tôi cảm nhận mà bất kỳ gia đình nào mà mẹ chồng con dâu hỏi ủa mâu thuẫn là gì? Trời ơi hay quá. Cái gì chắc có gia đình này thôi. Có khi nào mà con mình làm điều gì mình buồn không? Không buồn nói liền à, bộc phát liền à. Dạ, Không dạ. vừa ý là bộc phát liền à. Nói con làm này mẹ không vừa ý là con phải sửa. Nó không sửa rồi sao? Rồi nó xin lỗi mẹ con sửa. Có mấy lần lúc mà em mới lấy chồng về thì em giận chồng mà em ưa dọn đồ đi. Đó là mẹ chồng mẹ em hơi buồn. Cô la gì mà giận gì mà phải xách đồ gì? Dạ không có tôi có la, hai vợ Em chồng nó giận buồn chồng. giận chồng nó chứ tôi đâu có ra này con Em tôi. giận chồng em. Giận chồng chứ mắc mớ gì đâu có giận mẹ chồng đâu. Bởi vậy nói tôi nói mâu thuẫn gì tôi đâu biết mâu thuẫn. Nhưng mà nói giờ con dâu á có nấu nướng gì cô ăn không? Dễ lắm. Đói về con nấu cho mẹ có mì gói. Em nấu anh nấu gì mẹ ăn đó rồi. Quẹt cà phê sữa. Con uống cà phê chế cho mẹ ly cà phê sữa mẹ uống rồi. Chỉ có nấu mì với pha cà phê sữa cho mẹ. Có làm gì. Rồi mẹ nấu gì cho con ăn? Con nó thèm á, Nhiều nói món mẹ nấu cháo ngon, mẹ nấu cho tụi con về tụi con ăn. Thì suốt cuộc đời mẹ chồng phục vụ con dâu vậy. Trời ơi. Dễ thương quá. Thì lúc nào mình làm được thì giúp cho con, còn không làm được thì nói tùy nó thôi. Mà mẹ chồng gì dễ quá vậy? Nói chung mình cũng không khó, tại vì nó cuộc đời bộ đội mình mà đâu có Trời khó cô chứ. dễ thương quá. Cô la con dâu lớn nhất là la gì? Đâu có la gì lớn nhất đâu, nói thôi. Nói sao ví dụ nói lớn nhất là sao? Hả? Mẹ em Lớn quên tiếng á. á. Em nhớ nè. Nhớ. Chắc lúc hai chồng em gây lộn cái em tức quá em nói mày tao hay gì đó. Cái mẹ nghe mẹ la mẹ nói vợ chồng không được xưng mày tao. Cãi qua cãi lại thì em cũng mới giận em bỏ đi. Xong rồi mấy bữa thì em cũng về em xin lỗi mẹ là cho em vô về nhà. Mà từ ngày có con là chồng em đỡ bớt nóng tính lại. Nhưng cô biết con mình có những cái tật xấu gì không cô? Thì Con trai á. nó đi nhậu, bạn bè ra đường thì bạn bè nhậu nhẹt, nhậu tới bến thôi. Nhưng mà sai thì không có sai, về tới nhà thôi. Ví dụ như con mình nó mát, nó nói tại vợ con sai thì cô Để xử. sai cái nào hỏi rõ đúng. Hỏi con có sai không, con có nói đúng vậy chồng vậy không, con phải sửa. Là sai, biết sai thì xin lỗi mẹ. Rồi có bao giờ mà con dâu nó mát con ruột mình không? Có chứ. Lúc nó mát cái gì? Nó nói mẹ ảnh đi làm ổng ăn nhậu về ổng có phụ gì con hết trơn á, mẹ rày giùm phụ con. Rồi cô ra sao? Tôi nói thì hồi đó mẹ nói mà lúc mà chuẩn bị con hai đứa tụi con quen á, là mẹ nói mẹ đẻ nó là mẹ biết nó à. Con thương nó là sau này con khổ con ráng chịu. Hồi đó nó chưa vợ là nợ của mẹ. Nó có vợ rồi là nợ của con tự xử. Trời ơi, thì đó là bà mừng quá. Bà mừng quá thì nó dễ tính. Trời ơi. Có khi nào mà hai mẹ con cãi lộn vì ảnh không? Dạ không bao giờ. Toàn là ví dụ như hai chồng em gây lộn toàn là em mét mẹ không. Em mét mẹ nhiều hơn là ảnh mét. Có đem điện thoại đó không? Dạ có. Cho anh mượn điện thoại anh gọi cho Sải em ơi. Đưa số điện thoại để anh bấm anh tự gọi cho. Dạ. Chuyện này phải làm bất ngờ vậy mới được. Có mở máy, có mở máy. Anh tên gì? Dạ anh tên Tâm. Tâm phải không? Dạ. Để gọi nhiếm yêu cái tưởng. Anh tắt luôn. Rồi vậy là nó đang hỏi đó anh. Rồi, vậy là anh tưởng đâu là có ông xã em á. Anh sẽ hỏi một vài điều nhưng mà có lẽ hình như ông sợ quá ông tắt luôn. Tóm lại là mẹ chồng con dâu này không có mâu thuẫn. Không có biết chữ mâu thuẫn. Chỉ có niềm vui thôi. Mẹ chồng nàng dâu buồn nhiều khi ở nhà mua bia về nhậu luôn. Trời ơi hay vậy ta. Hai ngồi nhậu luôn vậy đó hả? Có chị chồng em nữa. Hai mẹ con với chị dâu, chị chồng chồng. con nhỏ thứ hai nữa. Nhậu rồi mẹ con cụng ly vô luôn hả? Mẹ Uống luôn chơi vui mẹ uống mẹ uống một ly là mẹ đi ngủ rồi, còn em với chị chồng em chờ cũng tiếp. Có bao giờ mẹ chồng gọi là dạy con điều gì không trong cuộc sống không? Có chứ, nhiều lúc cái nào nó không biết thì mình chỉ dạy nó. Để sau này mình có nằm xuống đi rồi nó dạy con nó chứ. Trong gia đình có bao giờ nó buồn nhau một chuyện nhỏ nhỏ gì mà không giận nhau nói chuyện không? Không, buồn có 5 phút à. Dạ nhà em không Buồn có lúc giận. đó nói xong rồi thôi bộc phát Không có cả để 5 trong giây bụng à, không anh. để ở bụng. Thí dụ như có chuyện giận hờn thì ai sẽ là người hòa giải trước? Mẹ, Thí dụ là mình sai thì sao cô? mình đâu có gì sai. Mình làm mẹ mình đâu có gì sai, mà sai con cũng đâu dám nhúc nhích. Trời ơi. Em từ đó giờ ở chung mấy năm rồi? Dạ ở chung 2 năm. 2 năm rồi.
Không lẽ không có cái tật xấu gì của con dâu hết trơn hả? Với tại em cũng đi làm. Hồi đó em đi làm tới nhà chiều đâu em biết mới xấu về. hay hay xấu hay ấy. Ít nhất cũng về nhà về tối chiều về. Về thì mẹ lo hết trơn rồi, về chỉ lên mâm ăn cơm xong rồi người tắm rửa ngủ thôi chứ. Thì cái xấu là không chịu lo cái gì cho mẹ chồng. Không bao giờ. Thì có mẹ lo hết rồi. Để đi làm về. Trời ơi, Con có gặp người mẹ chồng nào như thế này không? trời gặp là con đứng hình luôn á chú. Đứng hình nữa đó. Con có ước mơ được một người mẹ chồng như thế này không? Dạ muốn. Trời ơi, nhiều người mẹ chồng đang coi theo dõi chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu chắc là cũng bất ngờ lắm. Dạ. Thế nào cũng có một cái mâu thuẫn nho nhỏ gì mà cái này trắng trơn luôn, coi như lý lịch trong sạch. Chứ đâu biết mâu thuẫn gì. Có cái gì có gì nói không vừa ấy nói thẳng bộc phát là thôi. Tôi đây con tôi cũng vậy, gái tôi cũng vậy, không vừa ấy là rầy nó hai chồng đó. Cái nào lại vợ nói thì chồng phải nhịn, mà chồng nói thì vợ phải nhịn. Thì trong nhà tôi nói chén gấp sống nhẹ khô, huống chi vợ chồng tụi con già còn lục đục chứ huống chi tụi con trẻ. Dạ. Nên phải nhường nhịn nhau. Nếu mà sống với nhau á, ăn đời kiếp nhau thì đứa nhịn một câu nhịn 9 câu lành. Bây giờ mình có mong muốn điều gì tốt hơn nữa không? Cô có mong muốn con dâu mình Thay đổi cái gì không? đúng rồi. Thì nó coi như là sau này muốn con mình á biết rằng mẹ dễ, nhưng mà phải học hỏi theo mẹ để sau này cái gì tốt cái gì xấu là bỏ, tốt để học hỏi để dạy con để tương lai sau này mình á đâu có sống đời với con mình đó, nên là mình cũng chỉ cái nào khó con phải học hỏi hay là như thế nào để rút kinh nghiệm để gia chạm vào xã hội. Bác còn con trai không? Có rồi, có một đứa rồi. Tính sinh làm con dâu á. Chị muốn là mẹ chồng chị thay đổi gì? Dạ em thì mẹ chồng em như vậy là em rất là thương mẹ chồng em rồi. Em không muốn mẹ chồng em thay đổi gì hết á. Nhưng mà em ước mơ đó là ví dụ như sau này em làm công việc gì mà có tiền nhiều, hoặc là trời thương cho em trúng vé số hay gì đó, em sẽ cho mẹ em một số tiền để sáng mai khỏi còn buôn bán cực khổ nữa. Chỉ vậy thôi. Hôm nay chúng ta gặp mà hai đối thủ đáng gờm, không có chuyện gì để phân tách hết trơn á. Quá vui luôn á. Quá dễ thương. Dạ. Rất là tự nhiên dễ thương. Thôi bây giờ thế này, hai người chúng ta hãy ôm chặt hơn nữa để kết nối tình mẹ chồng nàng dâu chặt hơn nữa. Niềm vui sẽ tiếp tục nhân đôi nếu như tất cả mọi thứ nãy giờ nó phát triển hơn nữa. Được ha? Rồi. Dạ. Rất là nhiều trò chuyện ngày hôm nay rất là thoải mái. Đây là món quà của chương trình dành cho gia đình, đó là sản phẩm Sakura Placenta, có thể giúp chúng ta đỡ có đau nhức hơn ha. Hỗ trợ để chữa khớp với lại sụn. Dạ. Rồi, Chúc gia đình mãi mãi hạnh phúc và cảm ơn sức chương khỏe trình. thành công. Rồi, cảm ơn chương trình. Thưa quý vị, trong bất kỳ một câu chuyện nào của mẹ chồng nàng dâu cũng có nhiều cái bất ngờ. Thí dụ ngày hôm nay như vậy, Dạ. không biết mâu thuẫn là gì, mà chúng tôi mong muốn câu nói đó sẽ xuất hiện ở nhiều gia đình nữa. Dạ. Có như thế thì gia đình mới hòa hợp giữa mẹ chồng và nàng dâu. Dạ. Cảm ơn quý vị và các bạn quan theo dõi chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu. Hẹn gặp lại vào khung giờ rất là quen thuộc 15 giờ 40 trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Lê Lộc và chú Quyền Linh xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.